riêng mình, đưa tôi xa kiếp người, đưa tôi xa cõi đời. Lần theo cơn gió du hơi, lần theo quá khứ xa vời, đang thong dong bước lùi vào trong màn tối. Tôi thấy mình đứng trong vườn, tôi vẽ màu sắc hoang đường lên những một ước vô thường về mấy con đường rồi không buồn nhớ. Tôi ngắm từng nỗi mong chờ rơi xuống nhẹ đến hững hờ. Tôi đã về với hư vô trong trái tim khô hiu hắt mùa đông. Dạ. Trông hai người bắt tay rồi nhìn nhau cười kìa. Em nói chị đừng giận. Hồi chị còn ở nhà, nhiều lần em thấy bác sĩ quanh nhà anh có cái nhìn với nhau trên mất tình cảm. Tại sao cô cứ phải nghĩ xấu về người khác như vậy? Em kỳ quá. Anh đã dặn thế nào rồi? Không có tình cảm đặc biệt. Liệu đang tự ái đầy mình, anh Thanh có chịu qua bệnh viện để đụng mặt tay Hùng không? Em nói đâu phải vì em, mà em chỉ lo cho chị thôi. Ra khỏi đây ngay. Chị đừng trách. Cái tính cứ hay suy diễn bớt chớp của cô ấy. Chú quên hoa trong xe, hay để cháu cầm giùm chú? Cứ để đó, chú ưu tiên cho hai đứa tặng má trước, nghe. Chị Oánh nhìn kìa. Tài và Dân đi luôn với mình cho vui. Má cảm ơn các con. Chúng con chúc mừng má. Anh chúc mừng em. Hoa chú Thắng tặng má để trong xe. Thì con. Hai đứa không tặng hoa cho cô Dân, cô Dân giận đó nghe. Tại cô Dân không có em bé để tặng, chứ đâu phải tại con. Chúc mừng các bạn. Tôi đã theo dõi ca mổ suốt từ đầu đến cuối trên TV và rất tự hào là đã quen biết các bạn. Quen biết thôi, chứ lấy là mệt đó nha. Bây giờ xin mời tất cả mọi người ra xe. Chúng ta sẽ tìm một chỗ nào thật đẹp để ăn mừng. Hay chúng mình đi luôn? Tại sao lại chúng mình? Em giận dai quá. Anh xin lỗi em, được chưa? Lại giận nhau chuyện gì đó? Mới vừa gắn như keo với sơn trong phòng mổ mà. Con người của công việc độc lập với con người tình cảm. Bây giờ tôi xin hai người, được chưa? Đi nhanh đi. Toàn là bác sĩ lớn hết rồi mà như con nít vậy. Tạo lên ngồi cạnh anh Thắng, để má con tôi ngồi dưới với cô Dân. Em vừa chứng kiến ca mổ đại úy Vũ Văn Kháng của anh trên TV. Em đến để chúc mừng anh. Anh trở lại bệnh viện như một vị cứu tinh.
cảm ơn. Nhưng tôi không phải là người mổ, và cũng không phải là vị cứu tinh. Anh nói cứ như lại ở ngoài ngành y không biết gì hết. Làm sao em quên được ca mổ tương tự khó hơn. Cách đây 2 năm trước, nổi tiếng toàn quốc. Lúc đó cô Oanh và Tây Hùng chỉ là phụ tá. Hôm nay cô Oanh trực tiếp, nhưng chỉ đầu mổ là anh. Em có nói sai, anh cứ đuổi em ra khỏi nhà. Lẵng hoa này của con Kim mua tặng con nhân ca mổ. Hai má con nó và vợ chồng cậu Tường cùng coi tivi tường thuật. Gọi điện thoại cho má mới biết. Má bật lên xem. Hôm nay nhân tiện đến chúc mừng anh. Đồng thời em cũng muốn đến xin ý kiến anh một việc. Tôi thuộc hạng phế thải rồi, không giúp gì được ai đâu. Em biết anh vẫn còn giận vợ chồng em, nhưng giận anh Hùng thì đúng, chứ giận em thì ngoan quá. Tất cả những chuyện anh ta với anh ở bệnh viện em có biết gì đâu. Một trong những nguyên nhân anh ta rùng rẫy em là do em nhiều lần phản đối anh ta, đối xử thủ đoạn với anh. Cho dù muốn gì, anh cũng là thầy, là ân nhân của anh ta. Giờ thì em cũng chỉ là nạn nhân của anh ta, chẳng khác gì anh. Thậm chí còn tê tái hơn. Thật sự cô muốn gì? Em nói cái gì bất ý, mong anh tha thứ. Việc anh trở lại bệnh viện tham gia chỉ đạo ca mổ chứng tỏ anh là người bác sĩ cao thượng, biết đặt lương tâm và lòng nhân đạo lên trên mọi mâu thuẫn tự ái. Nhưng việc làm này chính anh đã dung gốc cho cái cây thối rễ về y đức là bác sĩ Hùng. Cô đến đây để kích tôi phải không? Em làm sao dám kích anh. Nhưng vừa rồi sau ca mổ, bên công an họ có tổ chức tiệc chiêu đãi ban giám đốc bệnh viện. Anh Hùng và cô Hoa có ghé qua nhà đón thằng Hưng đi cùng. Chính anh ta nói với em, cô còn to mồm lên án tôi đối xử xấu để ông Thanh bỏ đi nữa hay thôi. Sự thật không phải ông ấy muốn gì được nấy, mà là tôi muốn gì ông ấy phải nghe theo. Mời cô ra khỏi nhà tôi, đi ngay. Xin lỗi vì em đã làm anh giận. Tôi nói cô ra khỏi đây ngay kia mà. Có chuyện gì mà con nóng nảy vậy? Cô ấy đến mừng con, ngồi đây chờ cả giờ. Con về, cô ấy có lỡ lời. Con không thể nào đuổi hát đi như vậy là không nên. Bà đừng trách ảnh mà cứ trách con. Thật tình ảnh có giận hơn gấp 100.000 lần, con cũng không oan. Vì con biết anh Hùng đã gây cho ảnh nỗi đau không gì bù đắp được. Con là vợ anh Hùng, không chịu 10 cũng phải chịu 5-6. Con đến đây vừa mừng anh Thanh, vừa như cách bày tỏ lòng hối hận trước ảnh. Bây giờ cũng là nạn nhân của anh Hùng. 10 mấy năm nay là hàng xóm, bà cũng biết con ở với anh ta như thế nào. Vậy mà mới vừa có chức có quyền, anh ta lại trở mặt bội bạc. Con cũng đau lắm bà. Thôi nếu anh quá ghê tởm em xin phép anh em về. Xin lỗi, tôi đã nóng. Có bà ở đây, con cũng xin nói hết sự thật. Anh Hùng lên được giám đốc hoàn toàn do mưu mô thủ đoạn. Bước đầu ở khoa là vu cáo làm mất uy tín bác sĩ Oanh, chia rẽ anh và cô Oanh để tranh thủ sự ủng hộ của anh. Sau đó dựa vào sự nâng đỡ của vợ chồng ông Nha. Vợ ông Nha đã từng kiện đòi đuổi cậu Hùng khỏi bệnh viện mà. Thưa, ban đầu là như vậy, nhưng sau cô Hoa môi giới quà cáp cho hai bên tiếp xúc, anh Hùng đổ lỗi ca mổ sang anh và bà Loan chỉ đạo hội chẩn sai. Chính anh ta có công giảm thiểu hậu quả. Ông bà Nha chuyển sang kết nghĩa đỡ đầu anh Hùng, rồi định kiến với anh và bà Loan. Chuyện này hoàn toàn tôi không biết. Việc anh Hùng đồng tình với ban giám đốc kiến nghị đòi nhận tài trợ trực tiếp của Hiệp hội Phi Chính phủ Âu Mỹ là động tác giả.
để bà Loan rơi vào thế chống lại chủ trương của bộ, bị điều đi nơi khác, dọn đường cho anh ta lên thay. Việc kích cho anh Từ Ái xin từ chức để thay luôn, nhằm vô hiệu hóa cũng nằm trong sự tính toán. Đến khi nhận rõ chân tướng của anh ta, anh sẽ phản ứng mạnh, sẽ lật ngược thế cờ. Chuyện thật như vậy sao? Con thề với trời đất, không phải bị anh ta bội bạc con mới nói ra, mà trước đây nhiều lần con định nói cho anh Thanh biết, nhưng anh ta dọa giết con. Bà ở gần quá biết, những lần con và anh ta to tiếng, toàn những chuyện con kịch liệt phản đối lối sống thất đức của anh ta. Trước đây do không hiểu, má vẫn ngầm trách con về vụ vì Tự Ái bỏ công việc bệnh viện. Nhưng bây giờ với bác sĩ Hùng như vậy, má thông cảm được với con. Mà tài năng lớn như anh, chỉ cần lên tiếng thì thiếu gì bệnh viện lớn ở thành phố trại tạm đỏ mời anh. Chỗ nào lại không có bạn và học trò của anh. Nếu anh trở lại bệnh viện Thanh Tâm là thêm một lần nữa mắc mưu anh hùng. Cô uống nước đi. Dù sao cũng cảm ơn cô đã đến thăm. Cháu xin phép. Anh thử cử động mấy ngón tay. Khả quan rồi, 2 ngày nữa anh có thể ra viện. Chích kháng sinh hết hôm nay thôi. Dạ. Bác sĩ Oanh nói anh khám xong về khoa ngay để giải quyết ca cấp cứu mới đến. Chị Hoa, chích cho anh này như cũ. Dạ. Chị định rình tôi để báo cáo chắc. Chị không nên hiểu xấu về tôi như vậy. Tôi chờ gặp chị để nói chúng ta không nên căng thẳng với nhau làm gì. Anh Nam đã nói chuyện với tôi rồi. Tôi đã ghen không đúng. Chị đã nói như vậy, tôi cũng xin lỗi. Vì thời gian qua tôi vẫn nghi chị thù tôi, thân với bác sĩ Hùng. Tôi không phải là loại người gây thù chuốc oán. Chuyện với bác sĩ Hùng tất nhiên vẫn là vết đau, nhưng tôi trách mình nhiều hơn trách người. Thôi, từ nay chúng ta bỏ qua chuyện cũ ha. Tôi về khoa nghe. Mời vào. Chị xuống phòng cấp cứu luôn nha. Chị nắm được tình hình bệnh nhân nên đã nói Tạo giải quyết thay chị rồi mà. Nhưng chị đã hứa. Chị xin lỗi. Vì bác sĩ Hùng vừa gọi điện xuống, nói sẽ làm việc với chị bây giờ. Em và Tạo cùng làm càng tốt chứ sao. Không hẳn vậy đâu. Lúc nào cũng bác sĩ Hùng. Người ta đang đồn chị đang trên mức tình cảm với bác sĩ Hùng để leo lên ghế phó giám đốc. Em nghĩ chị hoàn toàn có khả năng làm công việc đó. Nhưng chỗ chị em khuyên chị ráng giữ những phẩm chất đáng quý đã có. Kìa, cái con này, vào đây đã. Xin lỗi. Đang giận ai thế cô Vân? Có giận ai cũng không dám nói với giám đốc. Mời vào. Chị thử đọc những bức thư này coi. Ở khoa tôi cũng nhận được và đọc rồi. Theo tôi, anh không nên bận tâm về nó nhiều. Tôi nghĩ điều quan trọng nhất là hiện nay tình hình bệnh viện căn bản tốt.
những lời tố cáo sẽ chẳng mấy tác dụng. Chuyện ở bệnh viện tôi không ngại, nhưng những kẻ viết thư cố ý bôi nhọ tôi về vụ đối xử với bác sĩ Thanh và vụ tôi bỏ cô Kiều lấy cô Hoa là chuyện dễ nhạy cảm và ngồi lê đôi mắt, làm mất thể diện của tôi nhất. Việc bác sĩ Thanh trở lại bệnh viện với ca mổ Đại Quý Khang là một bước chuyển tốt. Việc triển khai đề tài nghiên cứu được ảnh thực hiện nữa, lời vu cáo sẽ vô tác dụng. Chỉ còn chuyện bỏ chị Kiều lấy cô Hoa sẽ còn rắc rối một thời gian. Anh phải ráng chịu thôi. Ở bệnh viện ai cũng biết tôi và cô Kiều từ lâu đã không hợp nhau, trong khi tôi và cô Hoa là tình yêu thật sự. Hai người hợp nhau? Hợp hoàn toàn thì không, vì có sự chênh lệch tâm lý do tuổi tác và môi trường sống khác nhau. Nhưng chúng tôi đến với nhau bằng tình yêu hết mình. Chúng tôi có hạnh phúc thật sự. Hoa là một phụ nữ lãng mạn hiện đại, rất biết chiều chồng. Được sống với cô ấy, tôi sẵn sàng đánh đổi tất cả. Nếu vậy, tại sao anh sợ những lá thơ tố cáo? Tôi không sợ, nhưng phải dập nó từ gốc. Và tôi phải nhờ tới chị. Những lá thư có tên người gửi tôi không ngại, nhưng những lá thư nặc danh với nội dung như chị đã đọc chắc chắn chỉ có người trong khoa ngoại mới biết. Anh nghi ai? Tôi chỉ nghi cô Vân và cô Bình. Cô Bình chị biết rồi. Tôi biết cô ta độ lượng nếu tôi vẫn ở với cô Kiều. Nhưng khi tôi bỏ cô Kiều để lấy cô Hoa, chắc chắn cô ta sẽ uất hận trở lại. Còn cô Vân tánh tình đớp chát. Tôi đánh giá cao về nhiệt tình chuyên môn của cô ta, nhưng cô ấy thẳng thắn quá. Tại sao anh không nghĩ người khác? Ý chị muốn nói cô Kiều. Tôi và cô Kiều trước khi ly hôn đã ký một bản thỏa thuận. Tôi ra đi với 2 bàn tay trắng, đổi lại cô ấy để tôi yên với công tác và cô Hoa. Xong cứ cho rằng cô ta trở mặt, thì đọc thư biết ngay giọng cô ta. Thực tế không có lá thư nào chứng tỏ cô ta viết. Nhưng tôi tin không phải Dân và Bình viết đâu. Tôi tin chắc nên mới gặp chị để nhờ. Họ quý trọng chị nên chị nói họ sẽ nghe. Nếu đúng, tôi sẽ khuyên họ. Bệnh viện sắp bổ nhiệm phó giám đốc mới, chị nghe chưa? Tôi không để tâm lắm. Nói sòng phẳng, vị trí của tôi hôm nay lẽ ra là của chị. Trẻ, có tài, uy tín cao, là phụ nữ. Chị Loan và anh Đông đã đề cử chị là đối tượng đào tạo lãnh đạo kế thừa với bộ. Toàn thuận lợi, nhưng cái số chưa đến. Vừa rồi ra Hà Nội giải quyết vụ đề tài nghiên cứu của bác sĩ Thanh. Tổ chức bộ có hỏi ý kiến tôi về chị. Xin anh ngừng lại cho. Tôi không muốn nghe. Tôi đang nói với tư cách giám đốc. Có 2 lý do khiến việc bổ nhiệm chị được đặt ra. Một là những lá thư tố cáo đã có tác dụng, khiến bộ chọn chị làm đối trọng kềm chế tôi. 2 là ca mổ đại úy Vũ Văn Kháng thành công vang dội, được truyền hình trực tiếp, đã có lợi cho chị và thuận cho bộ thực hiện ý định đề bạt chị. Như vậy, nếu việc bổ nhiệm được thực hiện, chị sẽ thành đối trọng hơn tôi. Vụ tổ chức, người ta nói với anh vậy à? Không có ai nói cả. Nhưng nếu là vụ hay bộ trưởng, tôi cũng sẽ làm như thế. Anh muốn đánh đổi việc tôi phải bảo vệ anh, lấy việc anh ủng hộ tôi lên phó giám đốc phải không? Đây là chị nói chứ không phải tôi nói. Tôi nghĩ tôi và chị đã hợp tác nhau rất tốt, không lý gì tình hình lại xấu đi. Tôi hiểu ý anh, nhưng anh cũng cần phải hiểu tôi. Tôi chưa bao giờ coi việc được đề bạt hay không là chuyện lớn. Tôi làm hết sức mình, bằng sự công tâm và trách nhiệm cao nhất. Không phải vì anh, tôi, mà vì bệnh nhân và bệnh viện. Con có uống một ly rượu không? Không. Lương tháng chưa có, mà sao có nhiều món ăn vậy?
Má không lén nhận tiền nơi cô Bích đó chứ? Con không cho lấy, má dám nhận sao? Tháng này là tháng ăn chay, nên thịt cá rẻ dễ mua. Theo má, con nên cho mẹ con Kim về nhà. Con cứ cứng nhắc về truyền thống trí thức và định kiến với nghề buôn bán. Nhưng má thấy thời buổi này xã hội bao nhiêu biến đổi, mình cứ giữ mãi quan niệm cũ, không chịu thích nghi, chỉ tự làm khổ mình. Đó là chuyện xã hội, chứ gia đình thì khác. Gia đình cứ lấy sự biến động mà theo thì thành loạn, thì chỉ có tan nát. Cô Bích đi buôn được, con Kim đang học cũng bỏ theo mẹ đi buôn rồi. Con cũng đi buôn luôn, má có chịu không? Nhưng... Má không có nhưng gì hết. Nhà này dứt khoát không có chỗ cho con buôn. Những chuyện đau đầu ở bệnh viện khiến em không có hứng thú gì nghĩ đến chuyện riêng tư như hồi trước. Tại sao em cứ lo cho thiên hạ như một thứ bệnh vậy? Hay em vẫn chưa xóa hết định kiến chuyện anh phản đối em nuôi thằng bé? Chuyện đó qua rồi. Em chỉ mong anh hiểu em không làm cao làm phách gì đâu. Trước đây nhiều lúc ước ao anh đến nói lời thông cảm, là ngày hôm sau làm lễ cưới. Nhưng sao bây giờ em tuyệt nhiên không có cảm xúc ấy nữa. Tất cả đều là lỗi tại anh. Anh sẽ kiên nhẫn chờ đợi. Chào anh chị. Chào. Anh đi đâu vậy? Tôi đến đưa lương cho bác sĩ Thanh. Phải canh giờ ông vừa ăn cơm xong mới đến gặp. Tiền lương nửa tháng có hơn 300.000. Tiền thưởng thì không có. Hẻo quá, cô Chi Toàn nhờ tôi đưa. Tôi sẽ đưa thêm 500.000. Để anh nói là tiền thưởng ca mổ đại quý kháng. Anh chờ một chút, tôi vào nhà lấy. Em khỏi vào. Anh Thắng biết không, 500.000 đồng là của cả kiếp mổ, chứ không phải của một mình bác sĩ Thanh đâu. Cứu sống một mạng người trong một ca mổ đếm trên đầu ngón tay trên cả nước. Không tin nổi. Anh cứ đưa cho bác sĩ Thanh số tiền này. Nếu anh hỏi, nói ban giám đốc công an tặng ca mổ. Chuyện chia tiền cho anh chị em trong ca, không một cá nhân nào dính vào nha. Tôi hiểu rồi, chào anh chị. Từ xưa tới nay chưa bao giờ một ca mổ một bác sĩ được số tiền thưởng lớn như vậy. Anh phải giải thích rõ tôi mới nhận. Thưa bác sĩ, em đã nói từ đầu, ban giám đốc công an thành phố tặng ca mổ 3 triệu đồng. Bác sĩ Oanh hợp toàn khoa lại, anh chị em nhất trí gửi bác sĩ 500.000. Bác sĩ Oanh được bao nhiêu? Thưa, cũng 500. Bác sĩ Hùng? Dạ, cũng vậy luôn. Anh cầm số tiền này về, trả lại cho giám đốc Hùng của anh. Nói rằng 500 triệu cũng không mua được tôi. Thưa bác sĩ, đây là tiền của ca mổ, bác sĩ Hùng không dính vào. Tôi thử hỏi anh thôi. Sáng nay tôi đọc báo, biết được số tiền thưởng đó được ca mổ tặng lại cho gia đình đại quý kháng. Đó mới chính là tính cách của bác sĩ Oanh. Giám đốc Hùng của anh và anh không đọc báo trước nên nói dối. Thứ hai, 3 triệu đồng tôi, bác sĩ Oanh, bác sĩ Hùng lấy phân nửa, còn phân nửa chia cho hơn chục người. Ai ăn ai đừng. Dạ thưa, quả thật là không phải bác sĩ Hùng, mà chính bác sĩ Oanh vừa gặp ở Sơn nói em đưa bác sĩ. Tiền riêng của cô anh tôi càng không thể nhận. Anh mang tiền về đi. Tôi cảm ơn anh đã mang lương đến cho tôi. Anh thấy em làm một việc cao thượng không đúng chỗ.
Túng thiếu là do chế độ chung của nhà nước. Sao em phải hy sinh vậy? Em có bao cấp cho ông ta mãi không, khi đồng lương của em cũng không dư dả gì? Anh chờ em một chút. Cho anh xin lỗi. Tiền của anh đây, cất đi, để đừng phải trách em. Anh đã xin lỗi rồi mà. Hoàn toàn không phải là anh thiếu tiền, mà là em không dư dả gì, còn phải nuôi con tí nị, thằng bé. Và rõ ràng ông ta không tự biết mình. Ông ta là một tài năng lớn, nhưng ông ta đã lầm khi đem sự kiêu căng bởi tài năng và sự bất mãn bởi nghèo túng bỏ chung một chỗ. Anh đừng nói nữa được không? Anh đã nói đúng về việc một người cần phải sống như thế nào, nhưng hoàn toàn không đúng về việc phải trọng dụng người đó như thế nào. Chỉ để sống thì ai cũng có thể ăn như nhau, mặc như nhau, nhưng để trọng dụng thì người có tài khác với kẻ bất tài, người có đức khác xa với kẻ thất đức. Tại sao anh lại không chịu hiểu điều đó chứ? Cho anh xin lỗi. Anh biết sai rồi mà. Má ơi. Gì con? Cầm lương của con nè. Hơn 300.000. Sống được bao lâu hả má? Hồi trước á, còn con Kim á, thì thiếu. Bây giờ á, chỉ còn 2 người. Cộng cả lương hưu của má đủ cho nửa tháng. Còn tiền điện tiền nước? Má tính cả rồi. Tiền điện thoại? Đã nói đủ rồi mà. Các thứ nhu yếu phẩm cũng đủ luôn à? Con cứ yên tâm đi. Chừng nào thiếu má nói. Nhà chỉ có 2 má con, xài sang sắm lớn bao nhiêu cũng thiếu. Nhưng biết tằn tiện như thế này là đủ. Tất nhiên trừ khi ốm đau thuốc thang. Không biết ai là thiệt, ai là giả nữa. Má đưa con. Sao chỉ riêng nhà mình mất điện? Má xin con, thực ra là lỗi tại mình. Hôm rồi là tháng thứ 3 họ đến đòi tiền điện. Má tưởng là hôm nay có lương. Má hẹn họ chiều nay đến lấy. Chiều họ tới không có. Má năn nỉ họ sáng mai. Không ngờ tối họ cúp. Như vậy nghĩa là sao? Hồi nãy hỏi má khoản nào má cũng nói đủ. Bây giờ quá ra 3 tháng liền không đóng tiền điện. Thì má có nói sai đâu. Nếu có lương, sáng hoặc chiều nay nộp cho nhà đèn, người ta không cắt điện. Có chuyện gì đâu. Nhưng nộp tiền điện hết, lấy đâu ra tiền ăn? Sao con không tính tiền lương hưu của má? Alo. Dạ em Kiều đây. Em xin phép đến thăm và hỏi ý kiến anh một chuyện hệ trọng, có được không ạ? Tôi không tiếp bất cứ ai hết. Màn đêm tăm tối vây quanh, chợt tan cho nắng long lanh. Bên tôi bao tiếng cười, giang đôi tay đón mời, dìu tôi xa chốn vô mình, về vui kiếp sống nhân sinh, mang theo trong cõi lòng tình yêu cuộc sống. Yêu quá màu trắng ân tình, êm ái màu trắng bên mình. Tôi thấy nhiều giấc xuân nồng, màu sắc tươi hồng làm tim hồng ấm. Ôi nhớ
ân tình là nắng mênh mông xua mất trời đất.